lại của việc coi TikTok quá nhiều nè, ra đu idol. Trời ơi, gặp xe tải cái là xin kèn để nhảy một bài liền. Hôm nay chạy cũng thấy nhiều lắm nha, đứng từng đám gì đó, gặp xe tải chạy ngang cái xin kèn. Thôi, lo ôn bài đi mấy đứa ơi, sắp vô học rồi. Trời ơi, đâu phải xe nào cũng có kèn đâu mà đón. Phải nhỏ nữa anh em ơi.